Nó say sưa lấy mật, cái bông chưa nở mà nó cũng hút luôn. Con quá chồng. À, một nhánh rồi cả chục con á. Đó. Đó, nó hút. Ở đây mà không có cái tổ ong mới lạ. Cái chân nó dính cái phấn rồi đó. Ở đây thấy không mà tao không chặt đi ta. Ủa, cây này tiền không mà chặt gì? Nó có trị bệnh gì đâu. Nó thơm. Nó bay nó bu làm muối cho. Bay luôn trên nè. À trời ơi.